来了。Very nice of you. The Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sinh. Trên chuyến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sinh tự ly cố đạt là tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Su Che Do Ye Ở La Ở Đi Sam Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đát Tha Tô Đà Đa Ya A La Ha Đề Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, and subtle and wonderful Dharma. 100,000 million eons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We on slide 1181 of the Earth Store Sutra, cái tấm 81 của kinh Địa Tạng. Do we have a Skype broadcast, Danny, or not? Not yet. So it's recording though, huh? Okay. Tell the people, well, we have no way of telling people. Okay. Moreover, Earth Store, if good men or good women in the future encounter Mahayana Sutra, and on hearing but one gatha or sentence of it, energetically and respectfully resolve, praise, venerate, and make offerings, these people will attain great limitless and unbounded rewards. If they can dedicate that merit to the Dharma realm, the blessings will be incomparable. 复次地藏未来世中，若有善男子、善女人，欲大圣经典，或听闻一机一句，发印众心，赞叹恭敬，布施供养，世人获大果报，无量无边。若能回向法界，即福不可为喻。Is that okay?
Checking my Chinese teacher. Lại nữa, Địa Tạng trong vị lai thiện nam tử hay thiện nữ nhân nào gặp được kinh điển Đại Thừa, dầu chỉ nghe một bài chỉnh cú hay một câu đủ nghĩa mà thiết tha, thân trọng, thẳng thắn, cúng kính và bố thí cúng dường, thì cái đó được vô lượng vô biên đại phước báo. Nếu biết hồi hướng cho pháp giới thì phước đó không thể ví dụ. 1185. Okay. Great vehicle, Đại Thừa. Why is it called great? According to the Shastra, theo cái khởi tín luận, theo cái luận Đại Thừa, giảng nghĩa. Tại sao là đại? Why is it called great? It's great. Great refers to great substance. Đại là nói về cái đại thể. Meaning that refers to all dharmas. Nói về hết tất cả những cái vạn vật trên trong cái vũ trụ này. Meaning that this dharma here refers to, is applicable to everything that you can think of in this universe. Có nghĩa là cái pháp này là nó liên quan tới cho tất cả những vạn vật trong cái vũ trụ này. The true suchness is level and equal. Cái chân như nó đồng đều và không phân biệt, không tăng không giảm, not increasing nor diminishing, meaning that it's not bigger in the Buddhas and the enlightened sages, nor is it less in us confused people. Okay, true suchness is the same everywhere. Cái chân như là nó hiện diện trong tất cả, nó không phải là nó công bằng, nó đồng bằng, nó không phải nó nhiều hơn ở trong Phật với là trong Bồ Tát, những kẻ thánh nhân, hoặc nó ít hơn trong những phàm phu như mình. Chân như nó đồng đều hết tất cả, ở mọi tất cả mọi vạn vật đều có một thứ chân như. Okay. It's called great mark. Cái đại nó nói về cái tướng, xiang, cái tướng, meaning that the Tathagata's treasury is complete with limitless nature, merit and virtues. Tức là Như Lai tạng nó đầy đủ hết tất cả, vô tận cái tính công đức. Okay, there is nothing that the Tathagata store is not without. Tất cả cái gì mà Phật có trong vũ trụ này Phật đều có hết. Great use, number 3, great use. Thứ ba là cái đại dụng. It can produce all the worldly and transcendental causes and fruition of goodness. Cái đài này nó có thể tạo hết tất cả những cái thế gian và xuất thế, nhân và quả của cái thiện. Okay? So in other words, nói cách khác. Okay, let's put it in plain terms that's applicable to us. Nói cách khác để mình thấy nó áp dụng vào chỗ mình. Thế nào? Great substance, đại thể. What does it mean? It means that this is a wonderful substance here. It's present in all of us. Cái thể có nghĩa là cái diệu thể này nó có đầy đủ trong mình. Meaning that all of us is endowed with the same substance. Nói cách khác là tất cả chúng mình đều có đầy đủ cùng một cái thể tính đó. Okay, we all are the same substance. Tất cả chúng mình là có đầy đủ cái thể tính của Như Lai này, hoàn toàn không thiếu tí nào hết. Okay, that's great news there, folks. Cái đó là cái đại tin. Không sao hết. Cái tin vui nó rất tốt. It tells you that we have
We are all of the same substance. Chúng mình đều là giống nhau hết, không khác nhau gì hết. Okay? The body is different, but the substance is the same. Cái thân mình nó khác, nhưng cái thể mình nó giống nhau. Think about Roberta. You believe in God. God is different from you. Okay? That's the belief in the worldly religion. God is different from you. The Buddha is the same as you in Buddhism. So you don't need to believe anything outside of yourself. Isn't that wonderful? You see, the other religions, they say, you should believe in God, you believe in Vishnu, you should believe in the prophet. It's outside of you. In Buddhism, you believe in the Buddha is just you. The Buddha is you are one and the same. Think about it. So, why do you need to see? Why does the Buddha need to show you something to prove that he's real? He's in you already. He doesn't need to prove anything to you. Thì bên những cái tôn giáo khác á, khi người ta có lòng tin, ta tin một cái gì nó ngoài người ta. Chẳng như bên Công giáo, tôi tin Thượng Đế. Thượng Đế là ở ngoài của người ta. Là một tiên ở trên cõi tiên. Hoặc là tôi tin vào một cái người trời khác. Trên Ấn Độ giáo chẳng hạn, tôi tin vào Vishnu là một cái người tiên khác. Hoặc là những cái lòng tin đó là tin vào một cái gì nó ngoài ở mình. Còn bên Phật giáo mình tin cái gì mình tin vào Phật. Phật với mình là cùng một thể. Khi mình tin Phật thì mình tin vào mình, không khác gì. Phật với mình không khác gì hết. Thành ra bên cái Phật giáo mình á, những cái người mà người ta bên Phật giáo mình á, không chú trọng cái chuyện phải chứng minh cho quý vị tin. Không tin, nó không quan trọng đối với Phật giáo mình. Tại sao? Tại Phật với Bồ Tát là không khác gì mình hết. Có sẵn trong mình rồi. Okay? Yes. Not the way they teach us. No, they're not. They are of the same substance we are, but the way they believe is that God is separate from us. I understand. Yes. The reality is God and us are just of the same substance. All living beings are of the same substance. Same Buddha substance. We all endowed with the Buddha nature. We all have it. The substance is not referring to the physical body. No, it is the substance. This is your essence, your critical essence, the way, where it all originated from, where you originated from a long time ago. Okay, we are all originated from the same substance. And we still have it. Even in spite of all this migration through reincarnation wheel, we still have the same substance. Okay? Any other questions? Alright, so that's great. Great refers to substance. We are all of the same substance, meaning we are the same Buddha substance. Okay? You and me are the same, Roberta. We know not different at all. Okay? You see it different. Okay? The Buddhas don't see us different. We see all of us as the same. Because of that vision, Roberta, whatever you think of, the Buddha knows. It's because your discriminating mind, he says, I'm different. Lila. Very nice of you. The Sangha will great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering
attain bliss. 来了。Very nice of you. The Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp phối cấp nhất thiết chúng sinh. Trên chuyến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sinh tự ly cố đạt là tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Su Che Do Ye Ở La Ở Đi Sam Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đát Tha Tô Đà Đa Ya A La Ha Đề Tam Miệu Tam Bộ Đa Tọa. The unsurpassed, deep, profound, and subtle and wonderful Dharma. 100,000 million eons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We on slide 1181 of the Earth Store Sutra, cái tấm 81 của Kinh Địa Tạng. Do we have a Skype broadcast, Danny, or not? Not yet. So it's recording though, huh? Okay. Tell the people, well, we have no way of telling people. Okay. Moreover, Earth Store, if good men or good women in the future encounter Mahayana Sutra, and on hearing but one gatha or sentence of it, energetically and respectfully resolve, praise, venerate, and make offerings, these people will attain great limitless and unbounded rewards. If they can dedicate that merit to the Dharma realm, the blessings will be incomparable. 复次地藏未来世中，若有善男子、善女人，欲大圣经典，或听闻一字一句，发印众心，赞叹恭敬，布施供养，世人获大果报，无量无边。若能回向法界，即福不可为喻，
Is that okay? Checking my Chinese teacher. Lại nữa, Địa Tạng trong vị lai thiện nam tử hay thiện nữ nhân nào gặp được kinh điển Đại Thừa, dầu chỉ nghe một bài chỉnh cú hay một câu đủ nghĩa mà thiết tha, thân trọng, thẳng thắn, cúng kính và bố thí cúng dường, thì cái đó được vô lượng vô biên đại phước báo. Nếu biết hồi hướng cho pháp giới thì phước đó không thể ví dụ. 1185. Okay. Great vehicle, Đại Thừa. Why is it called great? According to the Shastra, theo cái khởi tín luận, theo cái luận Đại Thừa, giảng nghĩa. Tại sao là đại? Why is it called great? It's great. Great refers to great substance. Đại là nói về cái đại thể, meaning that it refers to all dharmas, nói về hết tất cả những cái vạn vật trên trong cái vũ trụ này. Meaning that this dharma here refers to, is applicable to everything that you can think of in this universe. Có nghĩa là cái pháp này là nó liên quan tới cho tất cả những vạn vật trong cái vũ trụ này. The true suchness is level and equal. Cái chân như nó đồng đều và không phân biệt, không tăng không giảm, not increasing nor diminishing, meaning that it's not bigger in the Buddhas and the enlightened sages, nor is it less in us confused people. Okay, true suchness is the same everywhere. Cái chân như là nó hiện diện trong tất cả, nó không phải là nó công bằng, nó đồng bằng, nó không phải nó nhiều hơn ở trong Phật với là trong Bồ Tát, những kẻ thánh nhân, hoặc nó ít hơn trong những phàm phu như mình. Chân như nó đồng đều hết tất cả, ở mọi tất cả mọi vạn vật đều có một đồng một thứ chân như. Okay. It's called great mark. Cái đại nó nói về cái tướng, xiang, cái tướng, meaning that the Tathagata's treasury is replete with limitless nature, merit and virtues. Tức là Như Lai tạng nó đầy đủ hết tất cả, vô tận cái tính công đức. Okay, there is nothing that the Tathagata store is not without. Tất cả cái gì mà Phật có trong vũ trụ này Phật đều có hết. Great use, number 3, great use. Thứ ba là cái đại dụng. It can produce all the worldly and transcendental causes and fruition of goodness. Cái đài này nó có tạo hết tất cả những cái thế gian và xuất thế, nhân và quả của cái thiện. Okay? So in other words, nói cách khác. Okay, let's put it in plain terms that's applicable to us. Nói cách khác để mình thấy nó áp dụng vào chỗ mình. Thế nào? Great substance, đại thể. What does it mean? It means that this is a wonderful substance here. It presents in all of us. Cái thể có nghĩa là cái diệu thể này nó có đầy đủ trong mình. Meaning that all of us is endowed with the same substance. Nói cách khác là tất cả chúng mình đều có đầy đủ cùng một cái thể tính đó. Okay, we all are the same substance. Tất cả chúng mình là có đầy đủ cái thể tính của Như Lai này, hoàn toàn không thiếu tí nào hết. Okay, that's great news there, folks. Cái đó là cái đại tin. Không sao hết. Cái tin vui nó rất tốt. It tells you that
We are all of the same substance. Chúng mình đều là giống nhau hết, không khác nhau gì hết. Okay? The body is different, but the substance is the same. Cái thân mình nó khác, nhưng cái thể mình nó giống nhau. Think about Roberta. You believe in God. God is different from you. Okay? That's the belief in the worldly religion. God is different from you. The Buddha is the same as you in Buddhism. So you don't need to believe anything outside of yourself. Isn't that wonderful? You see, the other religions, they say, you should believe in God, you believe in Vishnu, you should believe in the prophet. It's outside of you. In Buddhism, you believe in the Buddha is just you. The Buddha is you are one and the same. Think about it. So, why do you need to see? Why does the Buddha need to show you something to prove that he's real? He's in you already. He doesn't need to prove anything to you. Thì bên những cái tôn giáo khác á, khi người ta có lòng tin, ta tin một cái gì nó ngoài người ta. Chẳng như bên Công giáo, tôi tin vào Thượng Đế. Thượng Đế là ở ngoài của người ta. Là một tiên ở trên cõi tiên. Hoặc là tôi tin vào một cái người trời khác. Trên Ấn Độ giáo chẳng hạn, tôi tin vào Vishnu là một cái người tiên khác. Hoặc là những cái lòng tin đó là tin vào một cái gì nó ngoài ở mình. Còn bên Phật giáo mình á, mình tin cái gì mình tin vào Phật. Phật với mình là cùng một thể. Khi mình tin Phật thì mình tin vào mình, không khác gì. Phật với mình không khác gì hết. Thành ra bên cái Phật giáo mình á, những cái người mà người ta bên Phật giáo mình á, không chú trọng cái chuyện phải chứng minh cho quý vị tin. Không tin, nó không quan trọng đối với Phật giáo mình. Tại sao? Tại Phật với Bồ Tát là không khác gì mình hết. Có sẵn trong mình rồi. Okay? Yes. Not the way they teach us. No, they're not. They are of the same substance we are, but the way they believe is that God is separate from us. I understand. Yes. The reality is God and us are just of the same substance. All living beings are of the same substance. Same Buddha substance. We all endowed with the Buddha nature. We all have it. The substance is not referring to the physical body. No, it is the substance. This is your essence, your critical essence, the way, where it all originated from, where you originated from a long time ago. Okay, we are all originated from the same substance. And we still have it. Even in spite of all this migration through reincarnation wheel, we still have the same substance. Okay? Any other questions? Alright, so that's great. Great refers to substance. We are all of the same substance, meaning we are the same Buddha substance. Okay? You and me are the same, Roberta. We know not different at all. Okay? You see it different. Okay? The Buddhas don't see us different. We see all of us as the same. Because of that vision, Roberta, whatever you think of, the Buddha knows. It's because your discriminating mind, he says, I'm different from God, because I'm different from text, because I'm different from the Buddha and the Bodhisattvas. I'm certainly different from Master Yung Hua. Because of that, you cannot understand what I think. You cannot know what I think. Because it's a discriminating mind that puts a wall between you and me, you and the next living being. Buddhas don't think that way. That's why they're all one and the same to the Buddhas. Every single thought, you, Amy, Ru Ching, all of us, every single thought that arises in our mind, the Buddha knows. Because he has no discrimination whatsoever. We are constantly fighting discrimination. We're constantly fighting men versus women, dogs versus men, okay, rich versus poor,
relative versus strangers. Okay? That's our discriminating mind. The Buddha has no such problem. Is it clear? Because he sees us as of the same substance. That's why I'm here today, trying to remind you that we are all the same substance. Okay? You don't get it yet, but trust me, eventually you see it. All right. Number 2, great mark. Meaning that all the most wonderful, the most beautiful things in this universe, he has it. Okay. Những cái gì mà tốt đẹp nhất trong cái vũ trụ này là cái đài này nó có hết. Okay. So whatever you can think of, you could think of a Da Vinci painting. Okay, like Mona Lisa there. This is replete with that. All the beauty you can see in the masterpiece, this has it as well. And more. Is it clear, Roberta? See, people spend a lifetime, like Da Vinci had spent a lifetime creating a painting called the Mona Lisa. And now people all over the world are in love with it and admire it. Or some other artists spend a lifetime composing a symphony. Thank you. I'm looking for that word. Exactly. Composing a symphony, and like the Bachs and the Beethovens and the Haydns, and now people are still in love with it. All the things that people perceive as beautiful, as wonderful in those works are replete in this great mark here. Okay, are contained within this. Okay. Cái đại tướng là sao? Cái đại tướng có nghĩa là những cái gì mà đẹp nhất trong cái vũ trụ này. Quý vị có thể nghĩ được, nó có trong cái đại tướng, nó có hết trong cái này. Cái Phật Pháp nó vậy. Cái Phật Pháp mà Đại Thừa mình, nó chứa chấp hết tất cả những cái đẹp trong vũ trụ này. Mà quý vị có thể có được, có thể tạo ra được. Okay? It's infinite. The beauty is contained in this great mark here. It's infinite. Cái đẹp mà trong cái đại tướng này đó, nó vô tận. Okay, it's timeless. Okay? You're limited by your lifespan in terms of creative power and your attainments. In the great mark here is endless. That's what's beautiful about it. Okay? What about great use? Great use. Tại đại dụng nghĩa là sao? Meaning that you can become a Buddha yourself. The best use at all, the most wonderful thing at all that can happen to you is for you to become a Buddha. That's the ultimate. Okay? You can attain it through this greatness. Okay? Cái đại dụng nghĩa là sao? Là cái gì mà quý vị quý nhất mà quý vị đạt được trong cuộc đời này mình có là thành Phật, đúng không? Thành cái đại dụng này có nghĩa là ai cũng có thể đắc được cái đại dụng này. Ai cũng có thể thành Phật được. Cái pháp nó như vậy. Okay? Meaning that the dogs can become a Buddha. Có nghĩa con chó có thể thành Phật. Okay? The evil can become a Buddha. Người đại ác cũng có thể thành Phật được. Okay? Only the stupid one will discriminate between good and evil. Chỉ những người mà hồ đồ mới phân biệt giữa ác với là thiện thôi. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. You see, the confused one says, you are bad. I don't want anything to do with you. Cái người hồ đồ, tao nói, bác ác quá này. Tôi muốn có gì liên quan gì với bác. Thì ra cái người mà giác ngộ. Whereas the enlightened one, he says, they don't have that kind of discrimination. Người có giác ngộ, có trí huệ rồi. Tao không còn phân biệt như vậy nữa. Ta vẫn coi thiện với ác nó giống nhau. They see evil and good are one and the same. Flip sides of the hand. Nó trở bằng tay thôi. You buy that, Amy? Goodness and evil, just one same substance, just flip sides. That's all. That's people's wisdom. That's how they see it.
Okay. Now, if you don't have the wisdom, then you should discriminate. Quý vị chưa đủ trí huệ thì nên phân biệt một tí. Okay. It's safer to stay away from evil for now. Nếu quý vị chưa đủ trí huệ thì nên né cái ác một tí, gần cái thiện. Okay. You don't have the wisdom yet. Don't do any evil. Do only good. Quý vị chưa đủ trí huệ thì nên làm cái thiện, đừng làm cái ác. Okay. Only when you become a monk like myself, then it's okay to do evil. Lúc mà tôi như tôi làm như là thầy tu như tôi có quyền làm ác được. Yes. What? Come again. In the midst of evil at all times, which is like what our society is tending towards now. Yeah. You have to have a lot of wisdom to not be affected. There's an unaffected life. Around people that are doing bad things. They're really. Cái xã hội này bây giờ nó có những cái ác nó nhiều lắm, nó tình hành dễ sợ, rất nhiều, nó trùng trùng. Thành nó ai cũng bị ảnh hưởng hết đó. And that's why we came here. Vì vậy mình mới tới cái cõi này. You came text to this higher world so that you are exposed to the evil. Mình tới cõi ta bà này để mình đụng chạm với cái ác. Really, you forgot. Cái vì quên rồi đó. Mình tới đây mình gặp cái ác. Mình tu trong cái ác so that you cultivate in the midst of evil. Đừng quên nó nghe là mình đang tu trong cái ác. Mới gọi là tu. That's called cultivation. The cultivation is meant to be to keep going while you are in the midst of all kinds of obstructions. Tu có nghĩa là trong cái bị cản trở, bị trở ngại, khó khăn, mình vẫn tu như thế. You keep going. You don't let anything stop you. Okay? Comes rain or shine, you keep going. That's what cultivation is. Whether it pains, whether someone praises you or someone slanders you, it's all the same to you. You still cultivate, no matter what they say. Okay? Thành ra mình tu là trời mắng trời mưa mình cũng tu, người ta khen mình cũng tu, người ta chê mình cũng tu. You're not affected by what people say. Okay? Now, let me remind you, okay? Except for Amy, who has come here to receive her blessings, she insists on enjoying her blessings. The rest of us, trừ cô Amy này, cô tới đây cô muốn hưởng cái sướng thôi. Còn người của mình còn lại, okay? We came here because we chose to come here. Tại mình tới mình chọn tới đây, mình chọn đây để mình tu trong cái khổ, so that we can cultivate in the midst of difficulties and hardship. Okay? Cultivation is not always smooth. Tu hành nó không bao giờ nó êm xuôi hết. Bao giờ bị cản trở. The more obstruction you have, the quicker you can progress. Okay? If you know how to deal with it. Nó càng cản trở nặng chừng nào, mình càng tiến bộ càng lẹ chừng này. Nếu mình biết cách đối phó với cái đó. Whereas for the rest of you who are not intent on cultivation, enjoy life. Ngược lại, quý vị mà không muốn thích tu hành, thoải mái mà vui chơi không sao hết. There's nothing wrong with that. Okay? That's the nature of blessings, by the way. Okay? If you have the blessings, you can come here to choose to enjoy your blessings. Okay? Và quý vị có phước, quý vị có thể chọn tới cõi này để mà hưởng cái phước đó nha. Có quyền. Okay? You come here and you have a husband who works hard to support you. Tới đây cưới chồng để chồng lo làm tiền để mình nuôi mình. You know, I just talked to someone a while ago. Mấy hồi trưa mới nói chuyện với người đó. 80-year-old man who was in a coma. Ông một người 80 tuổi mà đang bị bất tỉnh nhân sự. Okay, he has he's a good man, người tử tế lắm. Okay, người đàng hoàng lắm. And he has no children of his own, không có con cái. He had few children through his second wife. Có một con cái qua một cái người vợ mà không phải con của mình, con ghẻ.
And he gave them all his wealth. Bao nhiêu của cải cho hết con của vợ rồi. He took care of his wife, and his wife had cancer, and he took good care of her until she passed away. Mà vợ bị ung thư, vẫn thương bà, cưới bà, nuôi những cái con của bà. Chỉ khi mà bà chết luôn, ung thư, chết cách đây một vài năm. Now he's turned to die. Bây giờ ông sắp chết tới nơi. Guess what happened to Amy? The children that live in San Diego come to see him once a year, to see him, visit him in his home, and stay in the hotel. Would not stay under the same roof. And so they have their own lives. This is the American way. This is the modern times where the children have their own lives, and then the parents become a burden to the children. All the parents become a burden to the children. Okay? And the man was in a coma, and the children, his stepchildren, came in and decided to remove life support so that he dies more quickly. Cái người này 80 tuổi, người rất tốt, lo cho vợ bị ung thư, vẫn cưới bà, xong rồi con riêng của bà nuôi cho con mấy người kia, okay, cho cái của cải. Bây giờ 80 tuổi bị bệnh, bây giờ bị bất tỉnh nhân sự, mê man, thì mấy người con đó, con ghẻ mình đó, là lâu lâu mới tới thăm, tới lạnh nhạt thôi, chứ con không phải vồn vã như lắm. Thì bây giờ nghe ông này bất tỉnh nhân sự rồi, mà bác sĩ nói là cứu vãn được nữa, thì họ quyết định là họ cho ông này chết, ông không cho nuôi tiếp để mà sống được nữa. Okay, what do you think? Quý vị nghĩ sao? Would you like to see that happen to you? Quý vị muốn chuyện xảy ra mình không? Yes, Roberta, you like to, huh? Okay, good for you. I want to say about I used to do home visit development for someone when I worked out here in nursing. Yeah. And this one family had a family member that was older and had been unconscious for quite a long time. Yes. And they couldn't bring themselves to disconnect the IV. Right. And I asked them if they wanted me to do it. And they said they wanted to, somebody did, they couldn't do it. So you kill someone. It's a terrible profession, honey. If you do that kind of work, it's not good to take someone's life. Now you know. Now you took the 5 precepts. It's breaking the 5 precepts. You cannot do it. Like someone came to me and said, Master, if you can prolong life, can you shorten their lives? I said, no, we can't do that. It's against our precepts. You can't. Yeah. So you do that, you cause a lot of problems for yourself. Yeah. It's just a terrible thing. It's not a good side of good aspect of your profession. We not. Right. But still, the act of taking someone's life is a big no-no in Buddhism, regardless of the reasons. I'm sorry to rub it in, okay? Okay. Now you retired, you say, but before, it's not a good thing to do. Be careful about it. Yeah. It's still murder. Regardless. It's still murder. You cannot take anyone's life. Regardless. So this is a problem I have. Okay? The children they come in and say, my stepfather would not like to live like a vegetable like this. He would have chosen to do that himself. Okay? You know what? The old man actually, when he was still lucid, he said, I want to live. I don't want to die yet. Okay? Cái ông này, người con ghẻ vào nói là cha tôi mà không chắc chắn là không cách nào muốn sống mà gắn vào cái máy để mà sống nhờ cái máy mà sống. Ngược lại cái người cha này lúc mà ông còn sáng suốt, ông nói là tôi muốn sống, tôi không muốn chết. Mà mấy người con vào cắt để cho ông này chết. So the children killed him. Yes. Now when my husband was much younger, yes. Like in his 50s, and I was working in medicine, and he said life is precious, and by all means you should let Peter any way you can speak with him. That's right. But when he got to be what he was this last year, he didn't think that.
Right. But Roberta, it's a personal choice. Okay, let that individual decide for him or herself. You cannot make the decision for someone else without asking for their opinion. You agree with that? No. Cái sinh mạng người khác mình đừng có quyền lấy sinh mạng người khác, mình phải hỏi ý kiến người ta nhé, đâu có quyền tới nó là cha tôi không muốn sống là mà bức. So it's a terrible thing. And you know what? The worst part is that the deceased knows that his children killed him. Cái mà tai hại nhất, quý vị biết không? Là cái người mới chết đó, biết con mình bị con mình nó giết. Dễ sợ không? Now they have the assets, của cải nó lấy rồi. Okay? They have all the money. Who's going to leave the money for? They got the names on all the assets already. Okay? There's no reason to do it. No reason to do it at all. Okay? Except that, you know, have insurance, whatever, except it's a drain on them, except it's inconvenient, and all those things. Whatever the reasons are, okay? But now they're writing it in the website. They are? Yeah. Okay. Yeah. But anyway, so go figure. Explain to me why is that case? Okay, why is it someone who's been nice to the stepchildren, gave him the wealth, gave him the money, okay, and he's ignored in his old days, and then they pull the plug. Why is it possible? I mean, to a good man. Explain that to me. Quý vị nghĩ chứ coi, một cái người tốt, sống lo cho con cái đàng hoàng, rồi xong rồi khi mà mình chết á, thì người ta bỏ bê mình, xong mình sắp chết tới nơi thì con cái nó giật cái máy để không cho mình chết cho sớm. Yes là. Nghe thầy nói cái này nói thôi, con chỉ có hai cái. Một á là người con, nếu mà người trong những người con có cái tâm thật sự thương người cha như vậy á, thì họ không có nở lòng để người cha sống. Và cái máy mà cứ sáng sớm là vô là thầy biết trong nhà thương nó là họ đi lấy áo, thầy biết mỗi một ngày lấy áo không bao nhiêu cái áo rút ra. Mà sống trong nhà thương như vậy đó là cái nào mà không biết gì hết. Có thể là cái ông bác nói là lúc mà mình có thể thay đổi ý kiến đó là nếu mà ta có trong cái hoàn cảnh đó các con cứ việc lấy ra đi cho ta sống được. Thì để di chúc, mà biên di chúc được, mình nói trước được, có quyền. Yeah. Như là cái ông này là ông muốn sống, ông muốn chết. Tội vậy đó. Ông này ông muốn chết nữa. Mặc dù ông sống là ông chỉ sống với người dân nước lã thôi, chứ con cái không đói hoài đó ông ấy. Ông muốn sống như thương, đâu có ai muốn chết đâu. Tội lắm. Okay. This breaks my heart because this man here does not want to die. Even though he wants to live with someone else without his children, he still wants to live. He doesn't want to die. Okay? Think about it. It's amazing. It's amazing to me that people don't have the information to take care of themselves in the future. Người ta nó thiếu cái sự hiểu biết để mà lo cho thân mình. People don't realize that we revolve in the wheel. Người ta không biết rằng ai cũng luân hồi trong cái lục đạo hết. Okay? They, you know, they don't even know that they should take care of their own future. Họ không biết rằng họ phải tự lo cái tương lai của họ. Okay? If I were older, if I were at your age, even at Amy's age, I would get a rebirth flag. Okay? Because you never know. Okay? Because that's your future right there. You agree with me? Huh? You better take care of your own future. You cannot depend on your children and other people to take care of it for you. They will not decide on, whatever. Okay? Thành tôi biết cái vì sao với tôi á, tôi nếu mà tôi có mà cái còn cái cơ hội á, còn có sức á, tôi tự thỉnh cái bài vãng sanh cái đã, tại mình cái đó mình tự lo tương lai của mình. Vì đồng ý không?
Chứ còn mình đợi con cái nó lo cho mình chừng nào mình biết nó lo, đứa nào nó lo chừng nào nó lo mình sao mình biết được. Okay? So this is the nature of blessing. Cái này là cái mình có phước mình mới thấy được cái đó. Mình thấy được cái lối thoát. Còn nếu không có phước, you don't have the blessing, you keep revolving the wheel forever and ever and ever. You cannot get out. You continue to suffer. Mình phải tiếp tục luân hồi để mình gì khổ. Mình trải cái khổ của mình. Okay? I don't understand why people are willing to pay money every month for the life insurance. Tôi không hiểu tại sao cái xứ này người ta ai cũng sẵn sàng mỗi tháng trả một tí tiền để mà mua bảo hiểm sinh mạng của mình. Who gets the money by the way when you die? Not you. Cái bảo hiểm sinh mạng là khi mình chết là mình đâu có lãnh được tiền đâu. Okay? I don't understand. I really don't understand. Okay? And I hope that we are back on Skype or oh, excellent. Thank you. Because we should be in charge of our own destiny. Mình phải tự chủ mình, chứ mình không thể đợi người khác lo cho mình. Okay? That's the minimum. Really. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? That's the nature of blessings. Those who are blessed, naturally will do things to provide for, to ensure their own future. Okay? Người có phước tự động mua cái bảo hiểm cho tương lai của mình. Okay? And remember, as far as for all living beings, quý vị phải nhớ rằng tất cả những chúng sanh trong cái vũ trụ này, the best thing that could possibly happen to us is to become a Buddha. Cái mà tốt nhất mình có thể đạt được là thành Phật. And the best way to become a Buddha, the surest way to become a Buddha is to go to Pure Land. Mà phương pháp mà chắc nhất là mình có thể thành Phật được. Okay? Là mình vào vãng sanh qua tịnh độ để mình thành Phật. You have to escape from the reincarnation wheel. Mình phải cố gắng mình thoát khỏi cái vòng luân hồi này, mình mới thành Phật được. Is it clear? Okay? It's not about riches, folks. Quý vị đừng quên như vậy. Không phải là Amy is not about making a lot of money. Okay? because you cannot take it with you. You ask Roberta, she can tell you. It's meaningless. Poor Amy. Amy is still so confused by money. Yeah. No, it's when I was your age, by the way, that was my quest was to make money and make a name and achieve. And it seems to be now as I get older, I become to realize it's not one of the most important things in life. Because I see, yeah, of course I'm a lot older than I look. It's because I hear of these stories. I hear of these stories where people like one of the plaque right there is from someone who at the age of 20 being hit by a bus in Cambodia. Hả? Cái gì nghĩ chứ coi. Mình đang giúp một cái người 20 tuổi, cậu 20 mấy tuổi ở bên nước Campuchia mà lái xe gắn máy bị xe bus nó cán chết bất đắc kỳ tử. Think about it. Okay. Could happen to any of us. Okay? Yeah. A lot more often you like to think. Yeah. Yes. Không đúng. Tưởng dễ lắm hả? Tưởng dễ, tại sao mình còn luân hồi trong này hả Lan? Nếu nó dễ như vậy, tại sao Lan ở đây? Tôi còn ở đây. Nếu mà dễ tôi đã đi rồi, tôi đỡ đây, đâu có gì làm cái gì.
Suy nghĩ lại coi. Nếu Lan có được cái cơ hội đó, 1, 2 thôi. 1 ở lại đây 5 người, 2 đi vãng sanh Tây phương cực lạc. Chọn cái nào? Ngay bây giờ này. Tôi cho Lan cái quyết định ngay bây giờ này, cái chọn sự lựa chọn ngay bây giờ. Lan chọn cái gì? Đi ngay lập tức, đâu có đợi đúng không? Vậy đó, cái đó chứng minh cho Lan thấy nó đâu có dễ vãng sanh như vậy, nó khó không thể tưởng được. Thấy không? Không phải vì vãng sanh. Đâu có dễ đâu. Thì đi thỉnh đi. Đi tới mấy chùa khác thỉnh đi. Tôi thỉnh đó, tôi thỉnh cho cha tôi đó. Gia đình tôi thỉnh cho thầy Ân Hiển đó. Tôi thỉnh cho thầy của tôi là Hòa thượng Thích Mãn Giác đó. Vẫn chưa. Đâu có dễ vậy. Có thỉnh rồi cũng chưa, đâu phải là đi dễ dàng như vậy. Đại phước mới đi được, chứ đâu phải tưởng dễ như là. Okay. So Lan says, if I leave the home life and I cultivate my entire life, what are my chances for rebirth to Western Blissful Land? I say not that good. It's not that easy. The proof is that you're still here. Because I told you, if I give you a choice right now, you can make the choice right now. Never mind. Right now. You can choose either to stay here or you leave to Western Bliss Pure Land. What would you choose? Hands down, Western Bliss Pure Land. Immediately, right? Why wait? Why wait? Right? So it's not that easy. The reason we're still here is because we don't have enough blessings yet. That's why we're still here. We're still stuck here. Not that easy. The super blessed get to go this lifetime. Cái người mà đại phước mới đi được kiếp này. Okay? And that blessings needs to be generated. Cái đại phước đó phải tạo nó ra chứ đâu phải mình nói với miệng nó là đủ. Okay? Alright. Anything else? Có ai có thắc mắc gì nữa không? Alright. Next. 1187. 1187. When we cultivate all the goodness we do are seeds that are planted in our eighth consciousness. Khi mình tu, những cái việc mình tốt mình làm đó, nó là những cái chủng tử, nó được chứa đựng trong cái a la giải thức của mình, cái thức thứ 8 của mình. And they are the seeds that help us accomplish the way when the conditions ripen. Nhờ những cái chủng tử đó, khi mà nhân duyên nó đầy đủ thì nó sẽ thành thục, nó giúp mình đắc đạo. Okay. The wealth is limited, the dharma is not. Cái tài sản thì nó có giới hạn, còn cái pháp nó vô hạn. Okay. So the Buddha told Ananda, bây giờ Phật mới nói với ngài Ananda. He says, if you follow and listen to one gatha or sentence, then for 1,000 kalpas, even if you carry the teacher on the shoulder or back, vows to make offerings of all sorts of musical instruments and music, you still cannot repay your teacher's kindness. Phật mới nói ngài Ananda, ngài nói rằng nếu được thầy giảng cho một cái câu, hoặc một câu chỉnh cú, giảng một tí thôi. Okay. Follow, listen to one gather sentence, meaning if the teacher explained you one sentence, that's all it takes. He says, okay, let me tell you about suffering. Chẳng hạn như người thầy nói, để tôi nói cho quý vị nghe về cái khổ. That's one sentence, right? If you hear that alone, nghe một cái câu đó thôi đó. Okay? Then, for 1,000 kalpas,
với 1.000 kiếp. Even if you carry your teacher on your shoulders, mình có thể đeo ông thầy, mình đội ông thầy lên vai mình mà cõng đi. Hoặc là mình lạy 1.000 kiếp. Or you bow to the teacher for 1,000 kalpas. And you make offerings of music and musical instruments. Hoặc là ca hát, xướng nhạc để mà cúng dường cho thầy mình. Okay. Cũng chưa đủ để mà trả cái ơn đó. Để giảng một câu thôi. It's still not enough to repay the kindness of your teachers explaining one sentence to you. Any questions? Ai thắc mắc gì không? You buy that? Quý vị có tin như vậy không? Lion believes in it. She's so gullible. Nói gì tin đấy. Amy, is it scientific enough? You don't know? You're the non-cultivator. You can say no. Truthful. You don't know. Okay? So what do you think? At text, can you buy this? Come on, it seems unreasonable to me. Seems unreasonable, but it might be true. Why is that? Why is that? Why might it be true? Sao có thể đúng được? Thấy nó vô lý mà, nói một câu thôi, giảng một chữ thôi. Một cái bài kệ thôi là bỗng nhiên mình nợ ơn nó nặng như vậy đó. You owe so much to your teacher. How come? How is it possible? Let me tell you. Okay? If you hear something that makes you change your life around, để quý vị nghe một cái câu mà nó làm quý vị đổi cái phương hướng cuộc đời quý vị đi. So that Amy now believes in cultivation instead of exhausting her blessings. Vì vậy mà cô bắt đầu có tin chuyện tu hành. Okay? Okay? So, because she's going to New York very soon, so I'm worried about her wasting all her money in New York. So, đổi phương hướng mình, biết tu. Okay? So, you avoid falling. Mình né được đọa. If you fall, text to the animal realm. Let's say you become a dog. Nếu quý vị sanh vào cái quả súc sinh, let me tell you, okay, you're going to be a dog for over 1,000 kalpas. It's not that easy to get out of being a dog. Very difficult. Một khi quý vị rớt đọa làm súc sinh chẳng hạn, làm con chó chẳng hạn. Okay. Thì tôi nói với quý vị rằng nếu đọa làm con chó, làm súc sinh thì chắc chắn phần lớn của chúng mình là mình sẽ làm súc sinh hơn 1.000 kiếp. Rất dễ dàng. Think about it. You'll be wasting your life for over 1,000 kalpas, becoming confused like a dog. I know your dog is not as confused as a normal dog, but most dogs are confused. Okay? Quý vị nghe rõ ràng không? Mình làm đọa súc sinh là mình sẽ đọa hơn 1.000 kiếp rất dễ dàng. Okay? If you hear of something that enables you to avoid that pitfall, isn't it worth it? Yeah. Quý vị nghĩ không? Nếu nghe một cái gì mình hiểu được mà mình né được cái họa đó, cái ơn nó lớn như chừng nào? And that's the nature of the kindness. If the teacher teaches you the proper principles that enables you to escape suffering and attain liberation, then believe me, you can't pay enough for the kindness. Thành ra, nói cái khác, nếu người thầy mà dạy quý vị, giúp quý vị thoát bớt cái khổ, okay? Thoát không bị đọa, thì cái ơn đức nó lớn không thể tưởng được. Nếu như người thầy biết dạy quý vị để giúp thoát được cái khổ. Only if he knows how to teach you. This he says following listen to one gatha and sentence. This is implied that is a good gatha in one sentence. Okay, the real stuff.
not the stupid stuff. If the real stuff is taught to you, then that kindness is invaluable. You cannot pay it back. Nói cách khác, nói là nghe một câu, giả một chữ, nghe một câu thôi. Cái này là nói những cái câu của chính pháp đó, của Đại Thừa mà nghe đó, chứ không phải pháp tầm bậy. Okay, thì cái công đức lớn không thể tưởng được. Does it make sense now? Nghe anh có lý không? Routine. 听得懂吗 ？Okay. 对对对对。对对。他说什么？对对，因为很贵啊，这很多钱呢。每个星期都要去，不然老师的恩情呢，你怎么样都还不了。所以我就永远记在心里。Okay. Okay. You don't understand Chinese, too bad. Không hiểu tiếng Tàu ráng chịu. So you all have to come and learn Chinese from her. 他们应该向你学中文啊，不必让我翻译给他们听，不公平。Tôi nói bà nói tiếng Anh, tiếng Tàu hay như vậy, cái gì học tiếng Hoa của bà để mà bắt tôi thông dịch làm cái gì? What she's saying is that actually when her grandson passed away, okay, she hesitated. She said that she hesitated because she said she was considering requesting a few months back for her grandson, and then Janice talked to her, and she says, "Don't hesitate. You should do it because, and not only should you request a 49 day, but you should also come every single week, because otherwise you cannot possibly repay the kindness from the help from the 49 day dharma." Okay, so that's why she's here every single weekend. She normally comes on Sundays only. You know that. Like Roberta, once a weekend is enough, it's too much. Now she comes on Saturday and Sundays to help the grandson out. Và này mà nói, khi mà cháu bà qua đời đó, thì bà do dự, bà không biết là nên thỉnh cái 49 ngày hay không. Bà nói chuyện với cháu ngoại bà. Rồi bà nói chuyện với cháu bà, thì cháu bà học trò tôi, bà nói là phải nên tới đây thỉnh 49 ngày, tới đây cuối tuần tới đó, mà tham dự vào cái pháp 49 ngày để giúp họ vãng sanh. Tại nếu không thì không trả nổi cái ơn đức của cái ông thầy đâu. Bởi bà này bà tội lắm. Thứ bảy bà tới, chủ nhật bà tới, thường chủ nhật bà mới tới thôi. Okay. How come why did I skip something here? It seems like I skipped something, huh? Yeah, I skipped one slide. I come back to it. Let me finish this slide here. I have all these things here. I have a problem, a hard time doing. Okay, so anyway, on the other hand, bullet number 2. On the other hand, you give rise to unrespectful thoughts towards the teacher.
and often speak of their teacher's faults. Ngược lại, quý vị khởi một cái tâm bất kính đối với thầy và thường nói xấu sau lưng của thầy. Okay? The Buddha says, this is extreme stupidity and will call for extreme sufferings. Thì Phật mới nói là cái đây là đại ngu si và sẽ trong tương lai sẽ gặp cái cái quả đại khổ. And this person will certainly fall into the evil path. Cái người này chắc chắn sẽ đọa vào tam ác道. Any questions? Có ai thắc mắc gì không? It's just the flip side of it. If you're not grateful and yet you unrespectful and then you speak of badmouth your teacher, your good teacher, you certainly will fall into the hell. Tại nếu quý vị không biết ơn, ngược lại quý vị còn có cái sự bất kính về nói xấu về người thầy, người thiện tri thức của mình, người thầy tốt của mình, okay, thì chắc chắn sẽ đọa. Okay. By the way, yeah, sư cô. She asked, it's not easy to find a good knowing advisor. Suppose you encounter a teacher that is not good enough. So do you create offenses by leaving your teacher and moving on to another teacher? Nghe có hiểu, mấy người bé có hiểu là cần tôi thông dịch tiếng Việt? Cần thông dịch tiếng Việt không? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Is it okay to leave your teacher? Mà rời thầy mà được không? Absolutely, yes. Explain. Well, you leave making a lot of waves, condemning and bad mouthing after that is. So you just slip away without it. Tùy. Okay. It depends on who you are and what you're after. Tùy quý vị muốn cái gì. Okay. If you leave your teacher so that you can learn from another teacher so that you can attain liberation, there's nothing wrong. You're not creating offenses. Nếu quý vị rời thầy mình tại mình muốn kiếm một cái người khác mà có thể dạy mình hay giúp mình đắc được cái giải thoát, hoàn toàn đó không có tạo cái tội gì hết. Okay? Because folks, you have to be responsible for your own liberation. No one else is. Tại quý vị, mỗi người quý vị, cá nhân quý vị đều phải tự chủ lại cái sự giải thoát của quý vị. Không ai tự chủ được cái đó ngoài ra quý vị. So if the teacher cannot help you attain liberation, then it's time to move on. Nếu như ông thầy mà không có giúp mình đắc được cái giải thoát, thì mình nên đi kiếm người thầy khác. Tại vì cái tâm mình muốn giải thoát, chứ không phải tại vì mình chê thầy. You see the motivation here. It's not because you badmouth a teacher or because you don't like the teacher. It's because you want to learn how to attain liberation. Is it clear? Nghe có rõ không? Mình muốn giải thoát chứ không phải mình muốn là mình chê thầy. Okay? Nếu như vậy, mình không có tội. If you like that, you commit no offenses. You agree with that, Amy? I know it doesn't apply to you, but I ask you anyway. What?
If your mindset is on looking for liberation, to end suffering, attain liberation, not because you belittle, you have no respect for the teacher. It's not for that reason. It's for your own self-liberation. You need to find a way to obtain liberation. It's okay to leave your teacher, as far as I'm concerned. Actually, if you ask me, if the teacher is a good teacher, he can look at you and say, I'm no good for you. I know this person is better than me, or maybe you have better luck with the other teacher. I refer you to the other teacher. Okay. Đối với tôi nữa, ngược lại đối với cá nhân tôi về cái phương diện người thầy nữa. Nếu thiệt sự mình thầy đàng hoàng, mình thấy học trò mình nó không có tiến bộ, mình không thể giúp học trò mình được nữa, thì mình nên giới thiệu học trò cho người thầy khác giỏi hơn. This is what happened to Shariputra and his disciples. Đây những người thánh nhân ta làm như vậy đó. Nhưng ngài Xá Lợi Phất có 125 người đệ tử, mà khi mà biết Phật á, là khi mà quy với Phật rồi á, theo Phật để mà học rồi á, là nói đệ tử mình tới quy thẳng với Phật luôn, không thèm làm thầy họ nữa. Bởi vì ngài Xá Lợi Phất là người có trí huệ. Remember Shariputra, he has of his own 125 disciples. When he took refuge with the Buddha, he told his disciples, go and take refuge with the Buddha. Learn from the Buddha. Don't learn from me. Okay? That's what good teachers, wise teachers do. They want the best for the disciples, not the best for them. Những người thầy tốt là muốn cái chuyện tốt nó xảy ra cho đệ tử mình, chứ không phải muốn lợi cho mình, làm lợi cho đệ tử, và làm lợi cho mình. Trả lời được không con? Okay? So for example, somebody was committed to spend the rest of her life cooking on Sundays at another temple. Có một người tới nói tôi là con đã hứa là với hòa thượng kia là con sẽ suốt đời của con more or less the rest of her life cook, go to on Sundays to the temple and cook for the temple to help the temple. That's her commitment. Been doing it for over 10 years now. Cái người nào tới chùa này cứ chủ nhật tới chùa làm công quả, tới làm trong bếp, nấu bếp. Biết có ăn ngon, ăn tôi không biết 10 năm, nấu 10 năm chắc là nấu ăn dở chứ sợ. I imagine after 10 years cooking, she's probably a terrible cook. Yeah, after 10 years. No, I'm kidding. If after 10 years of cooking in the kitchen, they don't kick you out yet, you're probably not bad. Tôi nói đùa thôi. Nếu mà làm đầu bếp 10 năm trong chùa rồi mà không bị đuổi là những người đó có nấu ăn có một tí, còn một cái tài cá một tí. Anyway, so he came to me and said, you know, I love to come and learn from you, but I have this commitment in the other temple. I had to go there on Sundays. I committed to them that I would come and cook for them. Already, I've been doing for all this time. I cannot renege on my promise to them. Người nào mới nói tôi là con đã hứa là tới đó nấu ăn. You can tell this is a woman. No man will ever cook at the same place for 10 years. Right, Tex? See? Takes a man to know that, right? Tôi nói chắc chắn người này đàn bà thế nào là đàn ông nữa. Đàn ông không bao giờ mà cũng nấu ăn một cái chùa, một cái chỗ 10 năm hết đó. Chúng tôi nấu được 10 ngày là nhiều. Anyway, so cái người này mới nói là đã hứa như vậy rồi, không thể nào bỏ cái chùa này, bỏ cái hòa thượng này được hết. Okay. So what to do? Làm sao bây giờ? Yes. It's the same spirit. I just explained, give the answer here. Any teacher, any Buddhist teacher, whether enlightened or non-enlightened, bất cứ người thầy nào, giác ngộ không giác ngộ, I still under the same principle I just enunciated, cũng phải làm theo như tôi mới nói đó, là phải làm lời cho học trò mình.
You have to benefit the students, not themselves. The students' benefit has to come first. Cái người lợi cho đệ tử của mình, người Phật tử đó, nó quan trọng hơn lợi của mình. If you find that the disciples can learn, obtain liberation somewhere else better, then you have no business keeping her in your temple. Cái người thầy mà thấy rằng cái người học trò có thể học hỏi được chỗ khác mà có được lợi hơn thì không thể nào giữ người học trò lại ở chùa mình. Yes. What happened? Yeah, she offered to stay there. Yeah. Or is it he? I don't remember anymore. It's a she. That's right. I remember now. It's a she. Okay. Thành cái người là đi làm ở đâu? Tôi nói phải ở lại chùa kia thôi. Tôi kẹt ở đó. Thầy cái đó cho đi. So the Hershang, the abbot there would not let go of her because 10 years. It's pretty good help. 10 năm giúp 10 năm mà. Rất là tốt. Sao bỏ đi được? What to do? Làm sao bây giờ? Làm sao đi sư? See, if I were asked for my opinion on this matter, chẳng hạn như trường hợp như vậy mà người hỏi tôi ý kiến tôi, okay, I would have said it's okay to leave. Tôi nói có quyền đi được. Tại vì cái người because even if the monk, okay, is unenlightened and is unhappy about, mặc dù hòa thượng có thể chưa được giác ngộ, có thể là bất mãn với cái chuyện này. Okay, it's still okay to leave. Why? Tại sao như vậy? Because remember, you are responsible for attaining liberation yourself. You cannot wait for someone else to decide it for you. Phải nhớ rằng mình phải tự đắc cái giải thoát của mình, không thể đợi người khác được. Okay? And when you obtain liberation, then you can really help that monk. Khi quý vị đắc được giải thoát rồi, lúc đó mình cái sự giúp đỡ lúc đó mình mới xứng đáng giúp đỡ. Đâu phải là đại giúp đỡ, còn bây giờ giúp đỡ nhẹ nhẹ thôi. Right now the help is minimal. Okay? So you need to take the big picture, phải look at the big picture. Phải nhìn tới đại sự, nhưng thì là nhìn cái nhỏ được. That's number one. Okay? You buy that. Có bị đồng ý cho đó không? Okay? Number two. Reason number two. Lý do thứ nhì. Okay? I would absolve that promise. Tôi xóa cái lời nguyện đó. Okay? Because I would rephrase it to the proper resolve. Okay? In that you resolve to help the triple jewel, not a particular monk or temple. You resolve to help Mahayana, not a particular stupid monk or stupid nun. Okay? Tôi đổi cái đó, cái lời hứa đó, tôi đổi lại lời hứa đó. Lời hứa để giúp đỡ cho đại thừa, giúp đỡ cho những người tu hành, chứ không phải giúp đỡ một người, hoặc người thầy, hoặc người cô. Cái đó là giúp đỡ hẹp. Cái lời hứa đó là hứa hẹp. Mình người thầy đàng hoàng, mình phải giúp người ta đổi lại cái đó, để nhìn cái nó rộng hơn, cái pháp nó đúng hơn. That is proper dharma right there. Okay,
to help, to say, for you, text to come and slave for me for the rest of your life is nonsense. No matter what the reasons are. Okay? If you want to choose to cultivate and help our Mahayana, help our cultivators in general without any names attached to it, then it's a proper Dharma. You don't need to slave for any particular individual. It's nonsense. Okay? Quý vị có thể, nếu quý vị nói là quý vị bỏ cuộc đời này để mà làm mồi cho tôi, làm mồi cho một người đó, thì cái đó tôi nghĩ cái pháp là pháp trật. Pháp đúng là mình bỏ cuộc đời mình đi tu để giúp đại thừa, hoặc giúp những người tu hành, chứ không có giúp một người nào. Bất kỳ một người nào, một người, vì người đó chứ không thể giúp người khác. Không có pháp nào như vậy, đại thừa không có pháp nào như vậy. Okay? Is that clear? Okay. And number three. As a teacher, cái phần thứ ba, một với phương diện người thầy. Okay. Phương diện người thầy. Okay. I am only a representative of all the Sangha of the 10 directions. Chúng tôi chỉ một đại diện cho tất cả những tăng đoàn của 10 phương thôi. Okay? We are simply their representative. Okay? A poor representative at that. Chúng tôi chỉ là một người chưa đủ, chưa xứng đáng làm đại diện. Như đều mà tạm bây giờ không có ai nữa phải làm đại diện tạm bợ ngày hôm nay thôi. Okay? And therefore, anything that's made to me personally actually does not exist. It's actually made to the Sangha of 10 directions. Cái gì mà quý vị cúng cho tôi, một cá nhân tôi, thiệt ra không có tới tôi đâu. Phải cúng thiệt ra qua tôi để tới cúng cho tất cả tăng đoàn của 10 phương, của thập phương. Okay? Cái đó là cái pháp. Okay? So, as a teacher, I cannot not possibly accept any offering to me as a personal offering. That doesn't exist. Đối với phương diện người thầy, nếu quý vị cúng cho tôi nói, cúng với thầy Vĩnh Hóa không, đối với tôi nó không có ý nghĩa gì hết. Thầy Vĩnh Hóa không có. Vĩnh Hóa chỉ là một cái cửa để quý vị xuyên qua để gặp cái mà thập phương tăng đoàn thôi. Therefore, if you choose to make an offering to Yung Hóa, actually you're making an offering to the Sangha of the 10 directions. Just because I don't understand it, okay, does not mean you have to be stuck. Is it clear? Nghe có rõ không? Là khi quý vị cúng cho thầy Vĩnh Hóa, nói là con tới cùng cúng cho thầy Vĩnh Hóa, làm mọi cho thầy Vĩnh Hóa một đời của con. Okay? Thiệt ra đối với thầy Vĩnh Hóa chỉ là cái cửa để quý vị cúng, để nó xuyên qua người Vĩnh Hóa, cái cá nhân này, nhỏ hẹp hòi này, okay, ngu si này, để quý vị cúng cho thập phương, tam thế, chư tăng, okay. Chứ còn nếu cúng Vĩnh Hóa hoàn toàn không có ý nghĩa gì hết. Thành khi mà nói mà cúng cho tôi, thì ra quý vị đang cúng cho thập phương thập phương của tăng đoàn. Thành ra cái đó, thành cái đó là nó không có cái sự nô lệ như vậy ở trong, nó hoàn toàn không có ý nghĩa. Does it make sense to you or not? Quý vị nghe nó có lý là không? Okay. So, mặc dầu thầy Vĩnh Hóa là còn ngu si, vẫn nghĩ là người ta phải nợ thầy, phải làm mọi cho thầy. Nhưng tại vì thầy ngu si đâu có nghĩa là quý vị phải kẹt với thầy đâu. Just because I'm stuck, just because I'm stupid, I think that I own you, doesn't mean you have to be stuck with me. Because the Dharma I represent does not allow me to make that claim. Tại vì cái pháp mà chúng tôi đang đại diện đấy không cho phép chúng tôi làm cái chuyện đó được. Quý vị nghe rõ không? Tôi không có quyền bắt chẹt quý vị được. Tại tôi lỡ mang cái lon này rồi, không có quyền bắt chẹt. Because as soon as I take on these wings on this frog, I cannot take advantage of it and abuse it. Okay?
Just in case if that person who ever come and ask me for my opinion, that's why I explain to her. Nếu có ai hỏi tôi ý kiến, tại chưa ai hỏi cái đó hết, anh tôi sẽ trả lời người ta như vậy. Không có lo kẻ. Okay, says number 2. Number 3. Buddha also says, going back to slide 1187, the Buddha says, that's why I teach all of your disciples to constantly have respectful and honoring mind, to cherish and value triple jewels, deep and profound Dharma. Bởi vậy, Phật Thích Ca Mâu Ni mới nói là vì vậy mà tôi luôn luôn dạy cho đệ tử chúng tôi rằng là phải biết cung kính, phải biết tôn trọng, phải biết quý và phải biết cái giá trị của Tam Bảo. Cái Tam Bảo nó có những cái pháp của Tam Bảo rất là sâu xa và rất là bất khả tư nghị. Okay, any questions? And if you do so, then you will surely result in limitless great fruitions. Nếu quý vị có cái tâm như vậy, thì tôi cam đoan quý vị sẽ đắc được vô tận bất khả tư nghị quả báo. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, I'm backtracking to 1186 because I skipped that. Trở lại cái tấm 1186 tại tôi nhảy bưng mà không để ý. In the Mahanivana Sutra, trong cái kinh Đại Niết Bàn, speaking of the Dharma eyes, you open your Dharma eyes, there are 3 kinds of people. Nếu quý vị mở được cái pháp nhãn, okay, pháp nhãn, Dharma eyes, one of the 5 eyes that you can open. Pháp nhãn là một trong 5 cái loại mắt đặc biệt mà mình có thể mở được. We all endow that, by the way. Người nào cũng có 5 pháp nhãn. Yeah, Amy, you too. Even though you don't cultivate, you still have those 5 eyes as well. Okay. Ngay những người mà không tu hành nữa cũng có được 5 cái nhãn này. You just don't know how to use it yet. Vì chưa biết xài thôi. Just like the program in your PC is there, you don't know how to access it. That's all. Okay. Còn giống như trong cái máy điện toán ấy, nó có sẵn cái program đó rồi, mình chưa biết xài nó thôi. Okay, có sẵn hết. We all endowed with these 5 eyes. So particularly there is something called the Dharma eye. Nhất là có cái pháp gọi là pháp nhãn, mắt nhìn của pháp. If you use these Dharma eyes and look at the world, you see 3 kinds of people. Có 3 loại người. Okay? Is it simple enough for you, Roberta? Only 3 kinds of people. Okay? Number 1, blind people. Mù. Okay? Like referring to people like Amy who do not hear of the Dharma. Hẳn như người thường, người ta không nghe được pháp. Okay? Gọi là người mù. Yeah. Why are they called blind? Tại sao gọi là mù? They have no sense of direction. Không biết hướng, nó gọi là mù. Right? You're blind, you cannot see where you're going. Không thấy đường, sao mà biết hướng mình đi được? That's why it's called blind. Maybe not physically, but blind because they have no sense of direction. Chứ chắc là cần phải mắt mù mới gọi là mắt mù nha. Nếu mình mắt mở sáng ra, mình không biết đường đi, mình vẫn gọi là mù như thường. Is that clear? If you still have eyes, your eyes are still working and yet you have no sense of direction where you're going, you still consider it blind. Roberta, you buy that? Yes. Okay, very good. Or you are a cyclops, hoặc quý vị một mắt thôi. Okay. Meaning that refers to the 2 vehicles. Đây là cái loại thanh văn. Meaning that you can hear of the Dharma for a little bit, but then the mind wanders and cannot stay on the Dharma.
những người thanh văn bên cái người nguyên thủy, người ta như sư cô Phước Từ, người ta nghe pháp được một tí thôi, xong cái tâm người ta loạn, tán loạn, người ta nghe ta chịu không nổi nữa. Ok, đừng có dịch cái này. I asked Phước Từ not to translate this to Vietnamese in a transcription, or get into trouble. Okay. Number 3, two eyes. Okay. Thứ ba, người có hai mắt. They're the bodhisattvas. They single-mindedly listen and practice the Dharma accordingly. Người hai mắt là người Bồ Tát, là nhìn thấy rõ ràng, thấy đầy đủ, và nhất tâm mà nghe pháp và tu theo pháp. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So what kind of people are you? Quý vị là ai? Text, what are you? You Bodhisattva. Tôi hỏi ông, quý vị nói tôi nghe, quý vị là ai? Ông da trắng, ông nói là tôi là Bồ Tát. Okay, no comment about that. What about the rest of you? Hả? Ni sư nói gì? Hai mắt. Ni sư nghĩ sao? Không, ni sư sao? Kệ ông muốn gì kệ ông, mình làm lơ. Ni sư nghĩ ni sư là sao? She agrees with you. She's just like you. She's two-eyed. Okay. So she planted the seeds to become a bodhisattva. It's not a bodhisattva yet. What about the rest of you? Two or one or three? Do I hear three? Three. 1, 2, 3. Okay. Ai là người thứ ba? Hai mắt. Giơ tay lên, giơ tay. Robert, raise your arm. Okay. You're not there yet? Amy, you're number 3? What about the Cyclops? Anyone who believe you're Cyclops? Ai nghĩ mình một mắt? No one? They're ugly. They look weird. You don't want to be Cyclops. Okay? What about blind people? Những người mù sao? Okay? You need a dog. Người mù mình cần con chó. It's cumbersome. Okay. Never mind. You have to decide for yourself. I can't decide for you. It's not up to me to decide. You decide for yourself. Hỏi chơi, quý vị tự quyết định đấy. Tôi đâu quyết định được chứ quý vị. Okay? Alright. 1188. 1188. Moreover, Earth Store, if in the future good men or women encounter new Buddha stupas, temples or sutras of the great vehicle, and make offerings to them, gaze at them in worship, and respectfully make praises with joined palms. Or if they encounter old temples, stupas, and sutras, they are in ruins and either repair them themselves or encourage others to aid them. Such people will be the kings of small countries throughout 30 continuous lives. The Dhanapati will always be wheel-turning kings who, moreover, will use the good Dharma to teach and transform those minor kings. 复次地藏，若未来世中有善男子、善女人，遇佛、塔寺、大圣经典，信者布施供养，瞻礼赞叹，恭敬合掌。若遇故者，后悔坏者，修补引礼。或读发心，或劝多人同共发心，如是等辈，30生中常为诸小我王，谈悦之人，常为轮王，还以善法教化诸小我王。Okay.
My teacher approved. Lại nữa, Địa Tạng, trong vị lai thiện nam tử hay thiện nữ nhân nào gặp chùa tháp Phật và kinh điển Đại Thừa, gọi mới thì biết bố thí cúng dường, chiêm lễ tán thán, cung kính chắp tay, hoặc bị hủy hoại, thì tu bổ quản lý hoặc phát tâm, ra sức một mình hay khuyến khích nhiều người phát tâm chung sức. Những người chung sức thì trong 30 đời thường làm tiểu quốc vương, còn người chủ xướng thì làm luân vương, lại đem thiện pháp giáo hóa chư tiểu quốc vương. Okay, so this has to do with the repairs of the temples and the sutras. Okay, and make offerings to them. 1191, 1191. Dhanapati is Sanskrit for 坦越之人, người chủ xướng, is a lead donor. So it's the instigator, cái người mà khuyến khích người khác bố thí. Okay? So if you encourage others to practice giving, then you are the Dhanapati. Là cái người mà mình giúp khuyến khích người khác bố thí, thì người đó thành là chủ xướng. Okay. So the temples and the sutras, they all have their own Dharma protectors. Những cái chùa chiền và những cái kinh điển đều có hộ pháp hết. So you make offerings by bowing and to make repairs to them, to facilitate the sutras, will accrue limitless blessings. Nếu quý vị cúng dường bằng cách lạy, bằng đảnh lễ, hoặc là tu bổ cho những cái chùa chiền hoặc là những kinh điển, thì sẽ tích tập được vô lượng công đức. Okay, it's no surprise to you that the kings are the one who, in the past, made offerings to the triple jewel. Vì đừng có lại hết. Cái kiếp này mà làm vua, những người đang làm vua đó, những quốc vương đó, là tại vì kiếp trước họ đã từng cúng dường cho chùa với cúng dường cho kinh điển. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? So if you make offerings, you encourage others to make offerings, you become a wheel turning king. Nếu giúp đỡ, khuyến khích người khác cúng dường, tu bổ chùa với kinh điển, thì mình là sau này sẽ làm chuyển luân vương. In the Agama store, trong cái kinh A Hàm kể câu chuyện này, there's a story. Agama is Erhan. You know that, Amy? Agama is Erhan. Erhan Zhang. There's a story. The five kings who were very good friends. Có hồi trước, có 5 cái vị quốc vương đó, bạn bè rất thân thiện với nhau. The most powerful king is called Pu An, universal peace. Cái người mà vua, mà cái người quốc vương mà có thế lực nhất gọi là Phổ An. He practices the Bodhisattva path, and the other 4 kings indulge in deviant practices. Cái ông vua mà Phổ An thì tu Bồ Tát đạo, còn 4 cái người vua bạn của mình là tu ác đạo. Okay, so King Puan devised an expedient, invite his 4 friends over for a week of pleasure. Thành cái người vua Phổ An này mới thiết lập một cái phương tiện, mời 4 người bạn của mình tới qua nước mình để đi chơi với mình một tuần, hưởng thọ một tuần ở bên xứ mình. So they got together and have a good time for a week. Thành tới gặp nhau, vui chơi với nhau một tuần. Okay, think about it. Before you teach, you have to give them fun. Thấy rõ ràng không? Muốn dạy phải cho người ta vui. Trước cái đã. Okay? So that's why in the future, we have our own carousel and Six Flags over Rosemead here, locally, so that you guys can come have fun first, and then we speak Dharma for you. And trong tương lai, khi mình
mình mà có phương tiện hơn, mình sẽ có những cái đồ vui chơi để mà Phật tử tới đây vui chơi cái đã, xong mình mới giảng pháp cho họ sau. Okay. Shouldn't that be the case? Quý vị có đồng ý như vậy không? What is it referring to, folks? Đừng nói về cái chuyện gì. People who are still very attached to pleasure. You have to give them pleasure first. Cái này không phải chuyện tôi hơi hợt nữa chứ. Quý vị phải biết, muốn giáo hóa người ta phải biết nhìn. Có những cái hàng người ta rất chấp trước vào cái khoái lạc người ta. Muốn dạy người ta phải cho người ta khoái lạc mới dạy được. Nếu mình cho người ta khoái lạc, mình khỏi mất công dạy. You cannot give them pleasure, you cannot teach them. Thành ra những cái người tới chùa mình rất đặc biệt. This is why the people who come out temple are very special individuals. We don't have any pleasure to give you. Chúng tôi không có gì vui vẻ cho quý vị hết. Tới toàn bị mắng không. You come here, you only get insulted. Why you're nodding your head? I resemble that. I resent that. Ông nào ông cù cái đầu tôi bực mình. Tôi nói ủa? Tôi nói là như cái chùa này họ tới như người tới chùa này họ đặc biệt lắm. Tại chùa này không có gì cái vui vẻ mà cho họ đó. Tới đây toàn bị mắng không à. All of them. All of you come to the temple, you get insulted. Ai tới đây bị mắng hết đó. Okay. Trước sau sẽ bị mắng. Sooner or later you get scolded. No two ways about it. No fun here. If you start cultivating, you know what I mean. Bắt đầu tu sẽ biết. Hả? Mắng để tôi thích mắng nhưng bất tội gì. She said you like to scold because you help they lessen their retribution. I know, no. I just like to scold. That's all. I like to scold people. It makes me feel good. Yes, it makes me feel good. Now, okay. So that's why people are turned off when they come to the temple. Phần lớn người ta tới đây một tí, ta ở ta chịu không nổi, ta bỏ ta đi hết. Không có gì vui ở đây hết á. No fun here. Only the people who stay here are the people who can take it. Cái người mà ở lại đây là mấy người mà phước đức nó cao. Okay. Okay. So what happened is that this is why in the future we need to expand our offering so that we give people more joy and make it more pleasant to come to the temple. Bởi trong tương lai mình phải tử tế hơn một tí để khuyến khích Phật tử tới chỗ nó vui và chỗ khổ đâu. I'm trying to point out to you that in order to cross over people who are very attached to pleasure, you have to give them pleasure first. It's so important, folks. No two ways about it. Thầy nói nhắc lại cái duyên phần. Muốn giúp những cái người mà người ta rất chấp trước vào cái sướng, phải cho người ta sướng đó. Muốn giúp người ta. Is it clear? You cannot, just like children, for example, như con nít vậy đó. Muốn giúp con nít đó. Muốn dạy con nít phải cho nó vui cái đó. Just like when you try to teach children, you need to give them fun first. Okay? Right, Roberta? There you go. You see, when you have children, is that what you did for your children or not? Did you give your children fun before you teach them? Now you know. There you go. Okay. So, after they're done playing together, they parted company and said goodbye. Được vui chơi một tuần với nhau rồi. Okay, chỉ chơi bời với nhau một tuần thôi. Okay, vui chơi với nhau một tuần thôi. Xong rồi họ vui chơi không một tuần rồi họ mới bắt đầu từ giã, chia tay nhau. And before leaving, they asked each other what their wishes. Vui chơi rồi thì mới hỏi nhau. Trước khi đi mới hỏi nhau họ muốn cái gì, họ thích cái gì. Okay. One king wished for the moon, forest, and trees so luxuriant that he can travel and enjoy the scenery. Một người vua, tiểu vua, quốc vương mới nói muốn là mới muốn được có trăng, được có rừng, được có cây, nó rất là sum xê, rất là đẹp để mà có thể đi mà hưởng thụ những cái phong cảnh đẹp như vậy. Okay. One king
desires to always be a king, venerated and respected by all. Một cái vua khác thì nói là muốn luôn luôn được làm vua, được tôn trọng, được kính trọng by tất cả mọi người. One king wished for upright and handsome queens and princes, all living very happily together. Một người khác thì muốn được người vợ đẹp, con ngoan, đẹp trai, đẹp gái và sống với nhau một cách hòa hợp. Okay? Very difficult when you think about it. When you're a king and you have a lot of money, it's very difficult to live together in harmony. Quý vị đừng tưởng tượng. Bây giờ cái chùa mình nhỏ, bữa nào sư cô, cái chùa mình giàu, mà có tiền, có nổi tiếng rồi, khó mà sống chung hòa hợp với nhau lắm. Cãi nhau chi cho giành giật quyền lợi nhau. You're always fighting for their own rights. Get more. Right? Thành ra cái ông vua này, ông cái lời nguyền, cái nguyện vọng ông rất có lý. Tụi nó sung sướng rồi, nhưng đều phải biết sống mà hòa hợp với nhau, sống mới được, mới có hạnh phúc trong gia đình. So this king is pretty smart. He's blessed, and he says, I can have a blessing, riches, recognition, and so on. But if they don't live together in harmony, then they can't be happy. People can't be happy. Okay. Number 4th king, cái người quốc vương thứ 4 mới nói rằng là muốn được cha mẹ với là quyến thuộc, là biết cách cư xử và có đạo đức. The 4th king says his parents and retinues, the people closest to him, go by the rules of propriety and live with morality. Okay, and they all asked the great king, the 5th one, what is it he wished? Rồi họ mới quay lại hỏi cái vua đại quốc vương, hỏi là ông muốn gì? He says, he says, I definitely do not want you want, because they're not long-lasting happiness. Thì ông vua mới nói là tôi khác cái vị, tôi thích những cái vị muốn, tại những cái vị muốn đó là không phải là trường cửu. Thượng Nhân Kim hỏi, vậy cái gì mới trường cửu? So they all ask him, what is long-lasting then? What is long-lasting happiness? Okay. He said, a life not to be born, not to die, not to suffer or have pleasure, not be hungry or thirsty, not cold or hot, at ease whether alive or dying. Thì ông này mới nói là tôi cũng muốn sinh, cũng sống muốn tử. Tôi không muốn khổ, tôi không muốn sướng. Tôi không muốn đói, tôi không muốn khát. Tôi không muốn lành, tôi không muốn nóng. Tôi muốn được tự tại, hoặc là chết, hoặc là sống. What do you think? Cái mình nghĩ sao? This guy is full of nonsense. Ông này cà lâm dễ sợ luôn. They all said, what fun is there in that? 4 người kia đều hỏi, này nhảy đẩy nó nè. Vậy có vui gì đâu? So all 5 decided to go to the Buddha and ask him to arbitrage for the fight. Họ 5 người mới quyết định tới gặp Đức Phật để thỉnh pháp, hỏi Đức Phật giúp họ giải quyết vấn đề cái sự bất đồng ý kiến này. And the great king in particular requested the world honored one to explain the truth of suffering. Rồi cái ông đại vương, đại quốc vương mới đặc biệt yêu cầu Phật giảng về cái khổ cho 4 người bạn của mình nghe. So the Buddha expansively preached about the 8 sufferings. Thì Đức Phật mới bỏ rất nhiều thời giờ giảng về cái 8 cái khổ. Okay. After hearing that, the 4 small kings were ecstatic and certified to first stage arhatship.
Sau khi nghe cái bát khổ rồi, thì 4 cái vị quốc vương này rất là thích thú và đắc được sơ quả. Think about it, Amy. You listen to one sermon and they certify first stage arhatship. You've been coming here for how long now? Over a year now. Nowhere near first stage arhatship. Mình nghĩ chứ coi. Họ tới họ nghe Phật giảng có một tí thôi, nói về bác khổ một cái, 8 khổ một cái là họ đắc được A La Hán quả. Còn có nhiều người tới đây hơn cả năm rồi vẫn chưa được A La Hán quả nữa. Khổ, thiệt là khổ. Life is not fair, isn't it? Thấy nó bất công dễ sợ không? Khổ quá. And so they all made obeisance to the great king and saying, họ vái với người quốc vương lớn nói rằng you are truly a great bodhisattva who has been patiently teaching us. Họ nói là ngài thiệt sự là một người Bồ Tát chân chính đã kiên nhẫn mà dạy cho chúng tôi. You see, they open the wisdom and realize that the great king has been teaching them, helping them all this time. Mở cái thể ra, được sơ quả La Hán, mở cái thể ra mới biết rằng cái vị quốc vương thiệt sự là đang để giúp họ, đang dạy họ trước giờ. We could have not obtained stage fruition without your help. Chúng tôi biết rằng không thể nào đắc được cái thánh quả này nếu không có sự giúp đỡ của ngài. And before we were very attached to our palaces. Lúc trước chúng tôi rất chấp trước vào những cái cung điện chúng tôi. Now we look at them as toilets and get no pleasure from them. Bây giờ chúng tôi nhìn nó giống như là cái cầu tiêu vậy và không thích nó tí nào hết. Okay. So all four renounced the throne, left the home life to cultivate the way. 4 người đó bỏ cái ngôi vàng của họ và xuất gia để tu. And that's called a happy ending in Buddhist story. Cái này gọi là cái kết thúc mà mỹ mãn của bên những câu chuyện Phật giáo đó, là bỏ nhà xuất gia để mà tu. See, you leave the home life and give home life and to cultivate the way. That's called happy ending. Buddhist happy ending. Yes. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Ok. Ai thắc mắc mình nhận tiếp. Okay. Now, let me go back to 1193. Trở về cái tâm 1193. Does it make sense to you that you don't want to be born or die? The very first bullet item here. Vì cái phần đầu tiên mới giảng cái chuyện ngay hồi nãy đó. Mình không muốn sinh, mình không muốn tử. We don't want to suffer or have pleasure. Không muốn khổ mà cũng không muốn sướng. Không muốn đói mà không muốn khát. Don't want to be hungry or thirsty. Không muốn lạnh mà không muốn nóng. Don't want to be cold or hot. You're always at ease, whether alive or dying. Lúc nào cũng tự tại hết. Hoặc mình đang sống, hoặc mình đang chết. Cái hay ở đó. What's so great about it? What do you call this? Cái gì gọi cái này là cái gì? Ngày xưa cái này gọi là gì? Cảnh giới gì? Không muốn sống, không muốn chết. Thế là niệm,不是大涅槃，是sanh không tử. Không khổ, không sướng. Không đói, không khát.
không nóng không lạnh, lúc nào cũng tự tại hết. Sống hay là chết cũng tự tại. You are beyond duality. Vượt qua cái vô nhị rồi, qua cái nhị nguyên rồi. What's duality? Duality shows as opposites. Khi nó cái nhị nguyên là nó có cái đối tượng với nhau. Okay? Meaning that whatever you experience is only in relative to its opposite. Cái nhị nguyên có nghĩa là bất cứ gì quý vị đang có cái cảm giác bây giờ đó, nó chỉ có giá trị đối với cái đối tượng đó thôi. Chẳng như mình sướng, tại có cái khổ mình mới có cái sướng. For example, the reason you are happy because of pleasure is because of the presence of displeasure at the same time. Quý vị biết không? Cái nhị nguyên như vậy, nhị nguyên có nghĩa là trong cái sướng đó nó có cái khổ ở trong ấy. Trong đó có khổ rồi mà quý vị không thấy thôi. Bởi vậy mới gọi là nhị nguyên. It's called duality because within pleasure exists displeasure already, but you choose to ignore the displeasure part and concentrate on the pleasure only. Thì những cái người ta thấy sướng, ta hạnh phúc, tại ta chọn, ta muốn thấy cái hạnh phúc thôi, ta không muốn nhìn thấy cái khổ. On the other hand, ngược lại, there's some unbalanced people, có những cái người mà that Roberta knows about, mà cái bà y tá chắc bà biết. They prefer to look into displeasure and ignore the pleasure. Người ta muốn nhìn vào cái khổ, người ta muốn nhìn vào cái sướng. Mấy người đó nó hơi mất thăng bằng một tí. They're not normal. Okay? But in either case, pleasure and displeasure are only defined as meaningful as long as only when it's in relative to its opposite. Cái nhị nguyên có nghĩa là cái mình cái sướng, cái khổ mình đó, là nó chỉ có giá trị, nó chỉ có ý nghĩa. Nó đối với nhau thôi mới có ý nghĩa thôi. Chứ từ nó một mình nó không có ý nghĩa. Vì nó absolute, hoàn toàn nó không có, nó không tuyệt đối, nó tương đối. So pleasure and displeasure is very relative. That's called duality. Cái đó gọi là nhị nguyên. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Your world is dual. Cái thế giới quý vị á là nhị nguyên. Right? Có ai thấy thế giới mình là nhị nguyên không? Everyone, right? Raise your hand now. Dual is what's Chinese for dual? Sorry. Duality. Huh? Hey Danny, what's dual, Danny? He knows, Danny knows, I forgot. What's duality in Chinese? I forgot. Yes, that's the term for it. Vũ ơ. Vũ ơ. Huh? Vũ ơ. Yeah, there are two. Vũ ơ. Dual. I forgot Chinese. I apologize. Well, something. No. Y ơ de. Vũ ơ. Non-dual. Yeah. 对。只有一个，没有两个。Okay? Because our world is always paired up. Cái thế giới mình ở bây giờ nó có đi song song với nhau hết. There's men and women. Đàn ông với đàn bà. Âm với dương. Yin and yang. Okay? Dog and master. Chó với là chủ.
Okay? It's always two, paired up. That's the only existence we have. And that's why in suffering there's pleasure. Bởi vậy, vì trong cái khổ nó có cái sướng. In pleasure there's suffering. Trong cái sướng nó có cái khổ. Bao giờ nó cũng có song song với nhau đấy. It always exists at the same time. That's called duality. You buy that, Roberta? Yeah. Exists at the same time. The pleasure experience is actually displeasure in there already. Pleasure relative to displeasure which you would experience otherwise. Otherwise the pleasure does not exist. Mình chỉ thấy cái sướng tại mình so sánh cái khổ nếu mình không sướng thôi. Think about it, how pitiful our life is. You buy that? So you don't look at rich because you don't have enough money. That's why you call rich. When you have enough money, that's because only relative to those who do not have as much money as you do. Okay, so it's dual in that sense. Okay? Any questions? Okay. So the Buddha says, all this great king, he says, he has some wisdom. He says, I want to escape duality. That's what he's basically saying in the first, this right here. Bởi vậy, ông Quốc Vương này, ông nói cái phần này ông nói là ông muốn thoát cái nhị nguyên, muốn được cái nhất nguyên. Yeah, Venerable Phước says it's not easy. Yeah. Venerable Nishu says even the one doesn't even exist. Yeah. She says all this is a lot of words, but the reality of thing is that we sit there and cross our legs and the legs hurt. You cannot say that you cannot ignore that. So what to do? Tôi cũng chịu thôi, chân tôi cũng đau, chừng nào chân hết đau tôi mới trả lời được. I say I have the same problem, my legs still hurt as well, so I don't know how to answer you. I just have to bear it until it stops hurting. Mình chịu đựng chân nào nó hết chân nó hết đau thôi. Right? Is that what you did? See, ask Roberta, that's what she did. Yeah, she suffer. Why? Huh? Karma, Ông nói ngồi đó mà chịu trận. Tại vì trả cái nghiệp mình. What else? Huh? She says I giải là gì? Happiness and suffering? Explain. There just is. You're suffering, your legs hurt. Somehow you manage to do it anyway. You see how there's happiness. And then times when you're totally wretched and miserable, you feel happiness. But times when you have happiness, there's always a suffering too. Let me explain to you why there's happiness in suffering. Để tôi giảng cái vị nghe tại sao có cái sự